Quỳnh Hương xin chào các bạn trong một cuộc trò chuyện thẳng thắn về các căn bệnh nan y và các hội chứng bất thường đang ngày càng lan rộng trên thế giới cũng như ở Việt Nam. Thầy đã chỉ ra sự thật sâu xa đằng sau thực trạng này và chia sẻ cách để loại trừ chúng. Xin mời quý vị cùng theo dõi cuộc trò chuyện đặc biệt ngay sau đây. Con cháu chúng ta tự kỷ hàng đống, có cái gì đó vô lý mà. Có thấy vô lý không? Cái nhất, cái thứ hai, ngay cả cái vấn đề bây giờ con cháu chúng ta một lớp học mà 2/3 là đeo kính, rồi một nửa đeo kính. Vì vậy các con phải hiểu là gì, mặt trái nó cái vấn đề nó ở đâu. Hay như loại thầy chẳng hạn đấy nhé, sống rất lành mạnh, ăn uống sinh hoạt rất lành mạnh, không bao giờ ăn quá đà, mà không bao giờ ăn những cái thứ mà mình không ăn được. Hàng ngày thì sống rất là mạnh, đúng theo quy chuẩn, vẫn cứ tiểu đường, vẫn cứ huyết áp, chuyện đó là vô lý. Ngày xưa ông cha chúng ta có thế đâu. Mà ở đây thì các con hiểu là gì, gạo thầy trồng lấy, không phải bón thuốc sâu. Cá mình nuôi lấy 7 cái ao cơ đấy. Đồng thời thì gà cũng thế, mình có cái chuồng gà 100-200 con, mình ăn dần cơ mà. Rau thì mình trồng để cho sâu bón chán, mình ăn rất là ý, thấy nói là nó sạch, mà chúng ta vẫn bị như thường. Cái đó nó có điều gì đấy vô lý chứ, chúng ta phải thấy rõ ràng là vô lý mà, đúng không nào? Rất nhiều ca bệnh hiểm nghèo mà thầy chữa bằng cách không dùng thuốc, không mất tiền và không phải cúng bái gì cả. Vì vậy thầy phải hiểu đúng và làm đúng thì mới có kết quả chứ, đúng không? Nó đơn giản mà, đúng không? Thì chúng ta phải vạch mặt cái bọn nó ăn cắp ăn trộm của chúng ta. Con cứ hiểu đơn giản thế này này, cái nội tạng, phần vật chất ấy, nó giết người xong nó lấy nội tạng nó thay cho người bị ốm, có thật mà, đúng không? Đấy là phần vật chất đấy. Còn phần phi vật chất thì khác gì nhau đâu, mà nó còn dễ làm hơn nhiều. Tại vì không ai biết mà, không ai bắt tội được. Đấy, nhìn ngược ra vấn đề thì thầy muốn nói cái đó. Mà nếu chúng ta không vạch mặt cái bọn xấu ra, mặc dù có thể không có bằng chứng, nhưng nếu mà so sánh chúng ta thấy rõ cái đó. Tại sao chúng ta bị là vì sao? Nó chỉ mặt thầy, nó bảo là gì, bọn Việt Nam chúng mày là tốt nhất, không ăn cắp của chúng mày, không lấy của chúng mày, lấy của ai? Nó nói thẳng vào mặt đấy. Cái điều cực kỳ đau đớn luôn đấy, mà chúng ta không làm sao mà có thể bắt tội nó được. Nhưng bây giờ muốn hay không muốn thì ở chiều không gian thời gian khác thầy có thể nhìn thấy được nó, vấn đề đó, và chúng ta vạch mặt những kẻ đấy. Chứ nó nhờ các trí tuệ ngoài trái đất ấy, nhất là ông cha chúng nó, có những đứa nó xuống đây cả nhiều lần ấy, xuống trái đất này đầu thai này, nó làm dễ không mà, vì trí tuệ nó rất mạnh, rất cao, phát triển trước chúng ta nhiều lắm. Vấn đề phi vật chất nó vẫn đang tồn tại mà, đúng không? Ngay cả tài sản phi vật chất chúng ta đang có mà, cái đó thế giới nó đang công nhận cái đó. Vì các vấn đề mà chúng nó xử lý bằng cách phi vật chất cũng không khác gì nhau cả. Vậy nếu chúng muốn hay không muốn thì chúng ta phải quét sạch cái bọn bên ngoài ấy, bọn ngoài trái đất này, nó chống lưng cho các bọn bên trong trái đất này, nó ăn cắp ăn trộm của chúng ta. Con hiểu đó chưa? Nó ăn cắp hết và nó mang về cho người thân của chúng nó. Chúng ta như con bò sữa mà nó bắt suốt ngày, cứ thế này thì chúng ta không cần đánh đâu, mất hết. Sức khỏe không còn, trí tuệ đâu ra? Trí tuệ tốt cũng chả làm cái gì cả, đúng không? Cái gì? Chúng ta đã làm rất nhiều vấn đề mà trong đó có phải quét sạch cả cái lũ chó bên ngoài trái đất ấy, quét sạch để bên trong nó không chống lưng nữa, không chống lưng cho bọn bên trong nữa. Bây giờ vì quét được sạch như vậy, chúng ta sẽ đưa lại cân bằng cho con người, cho con đất nước chúng ta, con người chúng ta. Bây giờ ở trong tình cảnh là gì? Chúng ta, thầy muốn nói cái đó để cho chúng ta cũng đoàn kết lại, tất cả đoàn kết lại. Con hiểu chưa? Tất cả mọi người và hiểu được rõ vấn đề mà chúng ta đang làm ấy, để chúng ta ngăn chặn đẩy lùi đó, không những cho chúng ta mà cho cả thế giới này chứ. Chứ không thì trí tuệ phát triển rồi nhưng mà sức khỏe không có thì chả có ý nghĩa gì cả. Cứ thế này chúng ta sẽ mất hết, không khác thì Thái Lan đâu. Còn Thái Lan bây giờ nam thanh nữ tú toàn những loại nửa nọ nửa kia rồi còn đâu. Đấy, nửa nọ nửa kia hết rồi thì gia đình ở đâu ra? Con cái ở đâu?
Gia đình không còn thì xã hội cũng tan tác. Cái vấn đề này chúng ta phải đưa ngay ra. Muốn hay không muốn chúng ta phải thực hiện được vấn đề như vậy, chúng ta mới có thể phát triển bền vững được. Mình nói thẳng luôn là gì, mình có xử lý được cái vấn đề đó chúng ta mới nói ra không thì nó chẳng ích gì cả. Đó là thầy quét sạch cái lũ bên ngoài trái đất này, cái lũ mà chống lưng cho con cháu nó ấy. Con nó đủ tri thức và đủ sức mạnh để nó làm tất cả những việc nó cần. Con cứ tưởng tượng thế này, thay đổi nội tạng một phần vật chất được thì phi vật chất còn nhanh hơn, không khác gì nhau cả, vì chúng ta sống trong quy luật dĩ nhiên mà, nên chúng ta không thể phủ nhận cái đó được. Mà cái đó là bây giờ nếu chúng ta không vạch mặt ra, không đưa ra công luận các vấn đề này thì trong tương lai gần chúng ta không còn người đâu. Có cái hay là gì, chúng ta đã xử lý được cái bọn nó nhờ cái bọn ngoài ăn cắp ăn trộm vì chết hết. Một cái thế giới mà làm trái đạo lý như vậy, trái đạo đức như vậy không được phép tồn tại. Và bây giờ nó ở cái xu thế không đảo ngược được. Theo thầy hiểu là các quốc gia sẽ phải đi theo con đường của chúng ta. Chứ bây giờ phi vật chất mà dùng thuốc men là dùng vật chất cho dùng các thiết bị thì sai rồi. Các cô chú hiểu rõ vấn đề đúng không? Hiểu cực rõ luôn, nó không có mờ ảo gì đây cả. Không đâm ra là gì? Thời điểm này là chúng ta đưa ra các vấn đề mà thầy đang tại vì thầy sợ mình không tồn tại con, thầy sợ thầy chết đi thì chúng ta không kịp đưa ra mà các cô chú không biết làm thế nào thì chúng ta giải thích nó không có đầu có cuối con, thì nó rất là nguy hiểm. Nhưng bây giờ thì cái xu thế nó như thế rồi, với hai nữa là gì, muốn thì không muốn chúng ta đã đưa ra các ca bệnh chúng ta chữa, họ tin ra chứ, vì đa số người bệnh chúng ta chữa còn sống mà, họ khỏi một cách ngoạn mục, nhưng đặc biệt là không mất tiền mà không phải thuốc thang gì cả. Cái đó là mình hướng đi rất là ngoạn mục cho cả dân tộc mình nhé, nhưng giảm áp lực cho nhân dân nhé, mà chúng ta mới vươn lên được. Nhưng mục đích cuối cùng của thầy là gì, vạch mặt chúng nó ra để chúng ta không bao giờ bị chúng nó dùng lợi dụng, nó vắt như vắt sữa ấy con, cái đó đau đớn kinh khủng. Cô chú hiểu rõ vấn đề rồi, ta đã trải nghiệm nhiều trong việc chữa bệnh rồi, có phải không chữa đâu. Con đã trải nghiệm nhiều, đúng không? từ xa từ gần, từ lời khuyên, từ nghe nhạc, bọn con đều áp dụng hết. Đấy, đều có kết quả rất rõ mà, đúng không? Các bạn vừa nghe xong những trăn trở của thầy về hiện trạng bệnh tật với những hội chứng nan y đang có xu hướng phát triển và phổ biến trong xã hội hiện đại, với những nguyên nhân mà giới y học thường gọi là vô căn. Cái xấu ác luôn nuôi dưỡng mưu đồ bá chủ bằng nhiều thủ đoạn, mong muốn nuôi dịch thế giới bằng phương pháp hiểm độc. Đó chính là tấn công trực tiếp vào tinh thần và thể chất của con người cùng các sinh vật sống trong thiên linh vũ trụ, tước đi ý chí phản kháng, bảo tồn và duy trì nòi giống. Từ đó càng thấy rõ và xác định trách nhiệm của chúng ta phải chung tay đẩy lùi cái xấu ác đang vượt ngưỡng, cố đẩy thế giới vào tình thế mất cân bằng. Mọi thắc mắc xin quý vị đừng ngại gửi email về hòm thư điện tử bomsengyuthua@gmail.com. Quỳnh Hương xin thân ái chào tạm biệt.